Hệ thống truy xuất nguồn gốc hoàn thiện cũng là một yếu tố quan trọng đáp ứng cho xuất khẩu. Khi chỉ còn ít ngày nữa, các vùng trồng sầu riêng tại Tây Nguyên sẽ bước vào chính vụ thu hoạch. Chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn nhanh với ông Nguyễn Văn Long, Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ về tiến độ đáp ứng sau một thời gian mặt hàng sầu riêng được lựa chọn thử nghiệm. Chúng tôi cùng với Sở Nông nghiệp tỉnh Đắk Lắk là thực hiện cái việc truy xuất nguồn gốc với những cái lô sầu riêng đầu tiên thì đã đến cái bước là hướng dẫn rất là rõ ràng. Thì hiện nay theo chúng tôi được biết là có khoảng 16 doanh nghiệp người ta đăng ký để người ta tham gia thực hiện cái việc truy xuất này. Tuy nhiên thì cái việc đấy đang hạn chế, chính vì vậy mà lãnh đạo bộ cũng đã họp yêu cầu phối hợp chặt chẽ với các địa phương để đề nghị các địa phương cùng vào cuộc. Hết đến ngày 30 tháng 6 mới tổ chức đánh giá xem cần rút kinh nghiệm là cần điều chỉnh bổ sung như thế nào, trên cơ sở đó mới đề xuất cái giai đoạn là triển khai từ ngày 1 tháng 7 với không chỉ sầu riêng mà tất cả các sản phẩm khác.